Thành phố Trung Quốc hứng mưa lớn ngàn năm có một. Tàu điện ngầm ở Trịnh Châu biến thành hồ bơi tử thần, 500 người may mắn thoát chết. Đập chứa nước thủng 20 mét, quân đội Trung Quốc cảnh báo có thể vỡ bất kỳ lúc nào. Tàu Trung Quốc áp sát Senkaku 157 ngày liên tiếp, mức cao kỷ lục. Tổng thống Pháp nghi bị tình báo Maroc theo dõi điện thoại. Myanmar chính trị gia lão làng tử vong vì Covid-19 khi đang ngồi tù. Cảnh sát giao thông Nga xây dinh thự lộng lẫy, toilet mạ vàng từ tiền hối lộ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Một vùng rộng lớn ở tỉnh Hà Nam miền Trung Trung Quốc chìm trong biển nước hôm nay 21 tháng 7, với thủ phủ là thành phố Trịnh Châu chịu ảnh hưởng lớn nhất của mùa mưa lũ. Theo Reuters, dẫn nguồn các nhà quan sát khí tượng cho biết, Trịnh Châu vừa trải qua trận mưa lớn nhất trong vòng 1.000 năm. Trịnh Châu là thành phố hơn 12 triệu dân, tọa lạc bên dòng sông Hoàng Hà, nên bị đe dọa nghiêm trọng khi nước sông dâng cao. Từ chiều thứ Bảy đến cuối ngày thứ Ba 20 tháng 7, lượng mưa trút xuống Trịnh Châu đạt mức hơn 671 mm, còn cao hơn cả lượng mưa trung bình hàng năm khoảng 641 mm. Truyền thông địa phương dẫn lời các chuyên gia khí tượng nhận định, mưa ở Trịnh Châu trong 3 ngày qua chính là đợt mưa lớn kỷ lục ngàn năm có một. Còn ở tỉnh Hà Nam nói chung, đời sống của hàng triệu người bên bờ Hoàng Hà bị đảo lộn hoàn toàn. Tàu hỏa bị đình chỉ, khiến hệ thống giao thông huyết mạch ở miền Trung Trung Quốc tạm thời đứt đoạn. Các tuyến đường cao tốc cũng bị đóng cửa và nhiều chuyến bay bị hoãn hay bị hủy bỏ. Nhiều người bị nước cuốn trôi hoặc mắc kẹt trong ô tô nổi lên bền, bị lật nghiêng ngã giữa dòng lũ. Một bệnh viện đã khẩn cấp tìm chỗ điều trị mới cho khoảng 600 bệnh nhân nguy kịch. Hơn 100.000 người phải sơ tán khẩn cấp. Trong khi đó, dự báo mưa lớn vẫn sẽ kéo dài trong 3 ngày tới. Do mưa lớn kỷ lục ở thành phố Trịnh Châu vào hôm qua 20 tháng 7, một tuyến tàu điện ngầm bị ngập đã khiến cho ít nhất 12 người chết. Hơn 500 người khác được cứu kéo ra an toàn. Video trên mạng xã hội cho thấy hành khách phải vật lộn với dòng nước đục ngầu cao đến ngực. Toa tàu dưới lòng đất chìm trong bóng tối và sự di chuyển của nhiều người tạo nên gợn sóng giống như trong hồ bơi tử thần. Một người sống sót kể lại, nước ngập đến ngực tôi đã rất hoảng sợ. Chuyện kinh khủng nhất không phải là xung quanh ngập nước mà oxy để hít thở cứ liên tục cạn dần trong bóng tối. Theo Reuters, do mưa lớn như trút nước, giới chức thành phố Trịnh Châu đã tạm dừng các dịch vụ xe buýt do phương tiện này chạy bằng điện. Vì vậy, mọi người chuyển sang dùng tàu điện ngầm và thảm kịch kinh hoàng đã xảy ra. Tỉnh Hà Nam cũng đã thiết lập tình trạng cảnh báo thiên tai ở mức cao nhất trong đợt mưa lũ lịch sử. Đáng chú ý, thành phố Lạc Dương với 7 triệu dân đang đối diện hiểm họa vỡ đập chứa nước. Quân đội Trung Quốc POA ra thông báo vào chiều hôm qua 20 tháng 7 đã ghi nhận vết thủng 20 m ở đập Diehetan. Đê sông đã bị tàn phá nghiêm trọng và con đập có thể vỡ sụp đổ bất kỳ lúc nào. Ngoài ra, Bộ Tư lệnh Trung ương POA đã gửi binh sĩ khẩn cấp đến Hà Nam để ứng phó với thiên tai hoành hành. Lũ lụt luôn xảy ra ở Trung Quốc vào mùa mưa, làm xáo trộn đời sống của người dân và phá hủy đường xá, nhà cửa, mùa màng. Thế nhưng, mức độ hủy hoại của lũ lụt đã ngày càng tăng trong vài chục năm qua. Một phần là do việc xây dựng đập chứa tràn lan, làm biến đổi dòng chảy các con sông lớn. Giới chức tỉnh Hà Nam vào trưa qua cảnh báo, 16 con đập đã chứng kiến mực nước dâng lên mức nguy hiểm. Hiện mưa lũ đã gây ra thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 11 triệu đô la. Lực lượng tuần duyên Nhật Bản cho biết tính đến thứ Hai 19 tháng 7, tàu chính phủ Trung Quốc đã tiến vào vùng tiếp giáp lãnh hải Nhật quanh quần đảo tranh chấp Senkaku trong hơn 157 ngày liên tiếp. Đây là khoảng thời gian dài kỷ lục kể từ năm 2012, thời điểm Tokyo quốc hữu hóa nhiều hòn đảo vắng người thuộc nhóm đảo Senkaku. Hôm 19 tháng 7, 4 tàu Trung Quốc đã lờn vờn xung quanh lãnh hải Nhật Bản vào khoảng 10 giờ tối, đồng thời sử dụng chiêu bài đe dọa cũ là áp sát tàu đánh cá của người dân. Lực lượng tuần duyên Nhật cho biết luôn duy trì tình trạng cảnh giác cao độ, sẽ nỗ lực hết sức để bảo vệ vùng biển và chủ quyền lãnh thổ của Nhật Bản. Điện thoại của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron có thể là mục tiêu bị tình báo Maroc theo dõi nhờ phần mềm gián điệp Pegasus của Israel, theo nhật báo Le Monde hé lộ hôm qua 20 tháng 7. Tờ báo nói thêm, cựu Thủ tướng Pháp Edouard Philippe và 14 bộ trưởng cũng nằm trong danh sách bị theo dõi, giám sát kể từ năm 2019. Trước đó vào hôm Chủ nhật,
17 nhóm truyền thông dẫn đầu bởi tổ chức báo chí phi lợi nhuận đặt trụ sở tại Paris có tên Những câu chuyện bị cấm đã phanh phui sự việc. Một phần mềm gián điệp của Israel, NSO, đã được sử dụng để theo dõi và đánh cắp dữ liệu của các quan chức nhà nước, phóng viên và các nhà đấu tranh nhân quyền. Công ty NSO phủ nhận cáo buộc, nói rằng đó là những giả thuyết sai lầm, chưa được kiểm chứng. Công ty nhấn mạnh sản phẩm của họ được cơ quan tình báo nhiều nước sử dụng để chống lại băng nhóm tội phạm và các tổ chức cực đoan. Trong khi đó, Maroc hôm thứ Hai cũng phủ nhận có liên quan đến phần mềm gián điệp Pegasus. Giới chức Pháp cho biết đang điều tra. Nếu quả thật điện thoại của Tổng thống Macron bị theo dõi, đây sẽ là một vấn đề nghiêm trọng. Mali vừa bắt giữ ít nhất 2 người đàn ông ở thánh đường Hồi giáo Bamako vào hôm qua 20 tháng 7 liên quan đến vụ tấn công Tổng thống lâm thời Essemin Gota. Hiện ông Gota được một nhóm binh sĩ bảo vệ nghiêm ngặt sau vụ ám sát hụt bằng dao. Theo Reuters, suốt hơn một thập kỷ, Mali đã là một đấu trường ác liệt giữa chính quyền được Pháp hậu thuẫn với các nhóm nổi dậy có liên hệ với Al-Qaeda và IS. Gần một năm nay, Mali rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng sau khi chính quyền quân sự do ông Gota lãnh đạo đã thực hiện đảo chính, lật đổ Tổng thống Keïta vào tháng 8 năm 2020. Hôm 20 tháng 7, Mỹ đã tiến hành không kích nhắm vào nhóm phiến quân Al-Shabaab ở Somalia, đánh dấu lần đầu tiên Tổng thống Joe Biden ra lệnh tấn công ở quốc gia vùng Đông Phi kể từ khi nhậm chức. Nhóm phiến quân nói trên có liên hệ với Al-Qaeda và đang tìm kiếm cơ hội đe dọa chính phủ thiết lập quy định luật lệ riêng ở Somalia dựa trên sự diễn giải của luật Hồi giáo Sharia hà khắc. Nhóm nói vậy còn tấn công dã man nhiều căn cứ quân đội Somalia và cơ sở hạ tầng dân sự. Trước khi ông Biden tiếp quản Nhà Trắng, các chính quyền Mỹ tiền nhiệm cũng đã nhiều lần thực hiện không kích ở Somalia. Đơn vị Jeonhae, tức đội đặc nhiệm chống hải tặc ở Somalia của Hải quân Hàn Quốc, suốt thời gian gần đây là bùng phát chuỗi lây nhiễm nghiêm trọng với 80% trong số 301 binh sĩ dương tính với virus corona. Sự việc biến tàu khu trục của Hàn Quốc trở thành ổ dịch nổi giữa biển và buộc tất cả binh sĩ nhiễm bệnh trở về nước khẩn cấp trên 2 máy bay quân sự. Họ đã đáp xuống căn cứ không quân ở thủ đô Seoul vào hôm qua 20 tháng 7. Tất cả các quân nhân sẽ được làm xét nghiệm PCR đầy đủ. Những ca triệu chứng nặng sẽ chuyển đến bệnh viện. Số ít binh sĩ âm tính với virus sẽ thực hiện cách ly tại căn cứ. Cũng vào ngày hôm qua 20 tháng 7, Thủ tướng và Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã xin lỗi vì ổ dịch liên quan đến 250 binh sĩ chưa được tiêm vaccine trên tàu khu trục Munmu. Sự việc dấy lên lo ngại về khả năng thực hiện các nhiệm vụ xa nhà của Hải quân Hàn Quốc. Ông Nhan Win, 78 tuổi, cố vấn cấp cao trong chính quyền cựu lãnh đạo Aung San Suu Kyi, đã qua đời tại bệnh viện vào hôm qua 20 tháng 7 sau khi nhiễm Covid-19 trong nhà giam. Chính trị gia kỳ cựu này đồng thời là luật sư của bà Suu Kyi và là người phát ngôn cho Đảng Liên minh Quốc gia vì Dân chủ NLD. Ông Win đã bị giam giữ tại nhà tù khét tiếng Insein ở thành phố Yangon kể từ khi quân đội đảo chính ngày 1 tháng 2. Hồi tuần trước, ông được chuyển đến bệnh viện. Đảng NLD đã đưa ra thông báo chia buồn với gia đình ông Win, đồng thời nói thêm, "Chúng tôi thề sẽ tiếp tục chiến đấu để chấm dứt chế độ độc tài hiện nay và tái thiết nền dân chủ." Trong khi đó, chính quyền quân sự cho biết các nhà giam đã chữa trị phù hợp với các phạm nhân mắc Covid-19. Họ cho biết thêm, ông Nhan Win tử vong do mắc nhiều bệnh nền như tiểu đường và cao huyết áp. Cũng theo chính quyền quân sự Myanmar, hiện có 375 phạm nhân nhiễm Covid-19, bao gồm 7 người tử vong. Cuộc chiến chống lại dịch bệnh ở Myanmar đang ngày càng bế tắc do những cuộc giao tranh, xung đột giữa lực lượng an ninh với các nhóm vũ trang thiểu số và nhiều người dân. Trong khi đó, Myanmar mới chỉ tiêm phòng cho 1,6 triệu người trên tổng dân số 54 triệu người. Tổng giám đốc WHO ông Tedros vừa có buổi họp với Ủy ban Olympic quốc tế. Ông cho rằng Olympic Tokyo là bài kiểm tra giữa đại dịch và thế giới đã thất bại. Ông Tedros cảnh báo rằng một số quốc gia đã khống chế được đà lây nhiễm của virus, nhưng nếu bất kỳ ai nghĩ rằng đại dịch đã qua, thì họ đang sống giữa một thiên đường ảo. Người đứng đầu WHO còn chỉ ra sự bất công kinh khủng khi 75% liều vaccine được tiêm trên toàn thế giới chỉ đang diễn ra tại 10 quốc gia giàu có. Ông Tedros phát biểu, hơn 4 triệu người đã chết vì Covid-19 và việc này vẫn còn sẽ tiếp tục diễn ra. Từ đầu năm đến nay, con số tử vong đã tăng gấp đôi so với số liệu cả năm 2020. Và trong lúc tôi đang nói những lời này, hơn 100 người đang đánh mất mạng sống do Covid-19. Dự báo từ nay đến lúc ngọn lửa Olympic tắt đi vào ngày 8 tháng 8, sẽ có thêm 100.000 người thiệt mạng do nhiễm virus. Ủy ban điều tra Liên bang Nga hôm qua 20 tháng 7 vừa công bố hiện trường triệt phá một đường dây nhận hối lộ quy mô khủng. Theo đó, một sĩ quan cảnh sát giao thông ở vùng Staropov bị bắt giữ cùng 6 người khác. Trong vòng 6 năm, họ đã điều hành đường dây nhận hối lộ từ các nhà vận chuyển ngũ cốc, giúp cho bên phân phối vượt qua mọi trạm kiểm soát giao thông một cách dễ dàng và trót lọt. Cơ quan điều tra thu giữ tổng số tiền mặt lên tới 255.000 đô la.
chất thành từng đống. Ngoài ra, các tài sản mờ ám khác bao gồm tòa dinh thự theo phong cách của Nga Hoàng, có phòng chơi bida, riêng toilet và các dây cột đều mạ vàng lấp lánh. Còn trong gara thì đầy những chiếc siêu xe đắt đỏ. Ông Alexander Kinstein là một nhà lập pháp kỳ cựu thuộc Đảng Thống nhất nước Nga cho biết hơn 35 cảnh sát giao thông đã bị bắt giữ liên quan đến vụ việc chấn động. Giới chức bang Florida, Mỹ vào lúc 11 giờ trưa ngày 19 tháng 7 ghi nhận vụ cá sấu tấn công ở hồ nước thuộc vườn tự nhiên Hanpatioke. Nạn nhân là người đàn ông đi xe đạp không được tiết lộ danh tính do mất thăng bằng đã ngã xuống hồ nước. Anh bị một con cá sấu cái dài khoảng 2,7 mét lao tới tấn công, gây thương tích nghiêm trọng, đặc biệt ở chân. Tuy nhiên, nạn nhân đã vùng thoát được và nhờ cậy sự giúp đỡ của người xung quanh. Cảnh sát và các chuyên gia bò sát đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, bắt và buộc mõm 3 con cá sấu lớn để tránh gây nguy hiểm cho người dân. Người đàn ông gặp nạn đã được trực thăng chuyển đến bệnh viện. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.